Chào mọi người đã trở lại với kênh của mình. Chào bạn. Hiếm khi nào team của mình mới tập hợp lại đầy đủ và ngồi trò chuyện như thế này đó anh. Rồi ý của cưng là sao? Có cái gì thì nói đi chị. Anh kể chuyện cổ tích cho bọn em nghe nữa đi. Đúng rồi đó, lần trước anh kể chuyện hay quá trời. Anh ra 3 tập cổ tích tắm cám, tổng là 46 triệu view và hơn 460.000 like rồi đó anh. Anh với anh lết rồi, vậy thôi kể em một câu chuyện cổ tích nữa cho bọn em nghe đi. Cổ tích hả? Em muốn nghe anh kể chuyện cổ tích gì? Sợi dừa, Hạt sùng. Còn em? cây tre chăm đốt. Anh có một ý kiến thế này nè. Lần trước anh Vinh đã kể chuyện cổ tích Việt Nam rồi, hay là lần này anh hãy kể chuyện cổ tích nước ngoài đi. Cổ tích nước ngoài là chuyện nào ta? Cổ tích nước ngoài có rất là nhiều những câu chuyện hay và rất nhiều bài học ý nghĩa nha mọi người. Nhưng hôm nay anh sẽ không kể chuyện cổ tích nữa, mà đó sẽ là một chuyện cổ rim mang tên Nàng Bạch Tuyết và 7 chú lùn. Thôi, anh hiểu mà. Em không biết khi nào nó có con để con mình được mặc những chiếc áo này anh ha. Đây cũng là chiếc áo thứ 5 rồi đó. Con cái là do trời cho, có cầu cũng không được. Em suy nghĩ nhiều làm gì, tổn hại sức khỏe của mình thôi. Mà em nè, nếu bây giờ có một điều ước á, thì em sẽ ước gì? Em ước là con của mình sẽ thông minh y chang anh vậy đó. Còn anh thì ước con mình sẽ xinh đẹp như em, có một đôi mắt to tròn, một đôi môi đỏ, và đặc biệt là có làn da trắng như tuyết vậy đó. Anh sao băng kìa. Đâu? Rồi em nè. Đâu em? Đó. Em nghe nói những người mà đang yêu nhau khi thấy sao băng cầu nguyện thì điều ước thành hiện thực đó. Thiệt không em? Thiệt. Ấm đi con. Ăn là bánh rồi. Cô ơi, gia đình hạnh phúc chưa kìa. Không chưa. Đáng tiếc, một thời gian ngắn sau đó, hoàng hậu mắc một căn bệnh lạ mà qua đời. Vua cha đau lòng khôn xiết. Sao tội ông vua quá vậy? Tội ông làm gì? Một năm sau, ông cưới về một người vợ mới. Ê, vậy là bà Tuyết lại có người chăm sóc rồi. Không, người vợ mới này không phải là một con người bình thường, mà mụ ta là một phù thủy. Hơn nữa, còn có một báu vật rất là thần kỳ. Ủa? Báu vật gì vậy anh? Nói trước mất hay. Hỏi gương thần yêu dấu của ta, nghe ta nói nè. Chào chủ nhân, hôm nay bà định hỏi ta gì vậy? Ngươi có biết ta sợ điều gì nhất trên đời này không? Bà không nói sao tôi biết. Hiện giờ ta hỏi nè. Hỏi đi, 2 câu rồi đó. Câu thứ 3 nhớ suy nghĩ cho thật kỹ nha. Tại vì mỗi tháng bà chỉ được phép hỏi ta có 3 câu thôi. Vậy ta nói thẳng luôn nha. Trên thế gian này có người phụ nữ nào đẹp hơn ta không? Bà nhây lắm nha. Tháng nào mà cũng hỏi ta một cái câu đi hệt như vậy. Ta nói rồi, bà là number one. Bà là đẹp nhất. Đẹp nhất. Em ơi. Em ơi. Dạ, em đây. Anh mới vừa nhận được một tin đột xuất là ngay bây giờ phải sang nước láng giềng để thực hiện một số công việc quan trọng. Em ở lại giữ gìn sức khỏe. Bạch Tuyết, nhớ phải nghe lời mẹ nha con. Dạ bà Tuyết. Thôi lỗi mẹ mà khóc cái gì, lên đi. Người đời có câu, mấy đời bánh đúc có xương, mấy đời mẹ ghẻ mà thương con chồng. Anh lo lắm. Cái câu nói đó bây giờ cho những người ích kỷ, keo kiệt, bủn xỉn. Còn em thì Em nói vậy thì anh yên tâm rồi. Dạ thưa đức vua, đã đến giờ chúng ta khởi hành rồi ạ. Ta ra ngay. Hai mẹ con ở lại, nhớ những lời ta dặn. Ta phải đi ngay thôi. hỏi gương thần yêu dấu của ta, nghe ta nói nè. Rồi bà hỏi đi. Ta có phải là người đẹp nhất trên thế gian này không? Chính xác, đây là lần thứ 100 bà hỏi ta câu này rồi. Nhưng đây sẽ là lần đặc biệt nhất. Ta có một tin vui và một tin buồn. Bà muốn nghe tin nào? Vậy ta muốn nghe tin vui trước. Tin vui là nhan sắc của bà sẽ trường tồn theo thời gian.
vài năm sau thôi thì Bạch Tuyết sẽ là người đẹp nhất và thay vị trí number one của bà. Vậy nếu tôi muốn ta vẫn là người đẹp nhất thì sao? Dễ mà, thì khi nào Bạch Tuyết không còn trên đời này nữa. À, ta hiểu ý ngươi rồi. Thưa hoàng hậu, bà gọi ta đến đây chẳng hay là muốn ta săn cho bà con gì? Nghe nói ngươi là tay thợ săn giỏi nhất trong vương quốc này đúng không? Đúng vậy ạ. Vậy ta muốn ngươi trong vòng 1 tuần mang trái tim của con này về cho ta. Ngươi có làm được không? Quá dễ. Ta đã từng săn những con như sư tử, dồi, gấu, hổ, cọp. Xin lỗi, 2 con đó là một. Nhưng tóm lại, bà muốn ta săn con gì thì ta sẽ đem về trái tim của con đó. Con gái ta. Giỏi quá ta. Coi chừng nha, coi chừng, cẩn thận. Nào quay qua đây nè, Bạch Tuyết ơi. Yeah, đây, lại đây. Bạch Tuyết giỏi quá nè. Nè, nghe chú nói nữa theo nha. Chú thợ săn. Đẹp trai. Nói đây, đẹp trai. Giỏi quá. Đây, thử cho con cái này nè. Lấy ra cho con coi nha. Đây, tên biết cái gì không? Sữa cuộn. Nói đi. Giỏi quá. Nhà hoàng đâu? Dạ. Mau dẫn công chúa đi dạo cho ta. Dạ. Rồi đi thôi bà Tuyết. Rồi đi thôi nha. Đây. Bây giờ anh đi. Ngày mai là đến cuộc hẹn giữa ta và hoàng hậu rồi. Mà đến giờ này ta vẫn chưa nở ra tay với Bạch Tuyết. Nếu như không hoàn thành nhiệm vụ, uy tín của ta ở vương quốc này coi như mất sạch. Còn nếu như ta làm, lương tâm này có khác gì bị chó ăn đâu. Nhã hoàng đâu? Dạ. Hai người hãy ghi nhớ kỹ những lời ta nói. Hãy mau mang Bạch Tuyết rời khỏi vương quốc này. Sao anh lại nói vậy? Bởi vì hoàng hậu đã nhờ ta lấy mạng và mang trái tim Bạch Tuyết về cho bà. Cho nên ngay lúc này hai người hãy mang Bạch Tuyết rời khỏi nơi đây, càng xa càng tốt. Còn anh thì sao? Đừng lo cho ta, các người hãy mau đi đi. Dạ. Vào đi. Việc ta nhờ, ngươi đã làm xong chưa? Xong, thưa hoàng hậu. Đúng là họ săn giỏi nhất vương quốc này, rất uy tín và đúng hẹn. Đâu, để ta xem. Giỏi lắm. Nhưng mà ngươi có chắc đây là tim của nó chứ? Chắc, thưa hoàng hậu. Đây là ta thưởng thêm cho ngươi nè. Bà ta vẫn đang đắc thắng và không thể ngờ rằng bản thân mình đang bị lừa bởi một tên thợ săn. Mãi đến 7 năm sau thì Bạch Tuyết của chúng ta ngày càng trở nên xinh đẹp và đáng yêu hơn. Ủa? Vậy là trong suốt 7 năm đó bà không sử dụng gương thần thêm lần nào để hỏi Bạch Tuyết nữa hả anh? Bà cầm trái tim của Bạch Tuyết trên tay rồi thì chắc chắn nghĩ rằng Bạch Tuyết chết. Vậy thì hỏi thêm gương thần để làm cái gì nữa? Vậy Bạch Tuyết vẫn đang chung sống với 2 cô nha hoàng hả anh Vinh? Đúng vậy. Hơn nữa còn đang rất là hạnh phúc. Mà thường trên đời này á, cái gì hạnh phúc thì không giữ được lâu. Cho một lần cùng 2 cô nha hoàng của mình vào rừng đốn củi thì lo mãi mê ham chơi mà Bạch Tuyết đã bị thất lạc. Nơi này là nơi nào vậy ta? Mình đói quá à.
chứ lại khác nữa. Hôm nay đào được quá nhiều khoai đó hả? Mày nói đúng rồi đó. Bữa nay đào được con củ khoai à, 7 thằng ăn, vậy mà nhiều quá vậy. Phải rồi, bỏ ra nguyên một ngày đi đào khoai, vậy mà được có một củ, 7 lần ăn sao mà đủ. Rồi, xin Sao đủ? Mày hỏi tao biết thôi. Mày nhìn tao làm gì? Mà công nhận con nhỏ này nó đẹp thiệt. Mà nó là ai vậy? vậy nó là ai mà sao dám nằm ngủ trên cái phố của tao? Tụi bay muốn biết nó là ai không? Thì kêu vậy đi rồi hỏi. Rồi ai đánh thức nó vậy đây? Tao hả? Bé ơi, bé. What's your name? Anh nói tiếng Việt đi, nói tiếng Anh em nghe không có hiểu. My name is Bạch Tuyết. Con nhỏ này nó nói nó không biết tiếng Anh mà nó trả lời bằng tiếng Anh kìa tụi bay. Hình như con nhỏ này nó giỡn mặt với mình hay gì vậy ta? Bình tĩnh. Bạch Tuyết ơi. Dạ. Nhà cưng ở đâu? Sao cưng ngủ ở đây? Câu chuyện dài lắm. Đầu đuôi câu chuyện ra sao? Kể khúc giữa ta nghe coi. Dạ. Có chuyện gì vô nhà ăn miếng bánh uống miếng nước rồi nói. Để mở cửa ra nè. Nói đi. Nói đi. Rồi. Tự ra coi. Ngồi đây đi Bạch Tuyết. Uống nước đi rồi từ từ kể. Dạ. Chuyện là vậy nè. Lúc em gần 3 tuổi á, mẹ em mất. Xong rồi vua cha mới tìm một người hoàn hảo khác. Bà muốn ta săn con gì thì ta sẽ đem về trái tim của con đó. Con gái ta. Câu chuyện là vậy đó. Trời ơi! Tỉnh đi. Nóng giận đừng có đập phá đồ lung tung. Cái đó gọi là ghẻ trâu. Mày nhìn lại đi. Cái nhà chỉ có 7 cái ghế hả? Mà mày đập hết 3 cái rồi. Bây giờ còn có 4 cái thôi hả? Phải rồi, chú lùn vàng nói đúng rồi đó. Thôi em có ý này nè. 7 chú lùn chúng ta ở đây cũng lâu rồi. Hôm nay có thêm Bạch Tuyết thì vui nhà vui cửa. Phải rồi đó. Sao ai nói gì mày cũng phải hết vậy? Biết làm sao không? Bình thường tất cả các chú lùn chúng ta đều đi ra ngoài làm việc. Đâu có ai ở đây giữ nhà đâu. Bây giờ cho Bạch Tuyết ở đây canh nhà với chúng ta cũng được. Vậy thì cho Bạch Tuyết ở lại nha. Được. Ta có điều kiện này. Điều kiện gì vậy chú lùn nâu? Khi chúng tôi đi làm về cô phải nấu ăn, rửa chén, vệ sinh nhà cửa cho chúng tôi. Cô có làm được không? Dạ được. Giờ gia đình mình cũng đã có thêm một thành viên mới rồi. Chúng ta cũng nên đặt một cái tên cho gia đình này chứ hả? Trong gia đình mình, chú lùn vàng là thông minh nhất. Vậy chú đã nghĩ ra được cái tên nào chưa? Anh cũng đã nghĩ ra được một cái tên cho gia đình mình rồi. 7 khứa lùn và Bạch Tuyết mập. Tên hay á. Em thấy cái tên này bần quá à. Tại sao chúng ta không đặt tên cho gia đình mình là Bạch Tuyết và 7 chú lùn? Vậy gia đình mình thống nhất cái tên là Bạch Tuyết và 7 chú lùn nha. Vậy Hỏi gương thần yêu dấu của ta. Nghe ta nói nè, ta có phải là người đẹp nhất trên thế gian này không? Dĩ nhiên không ai khác, đó chính là bà hoàng hậu à. Đúng. Em ơi ra ăn cơm. Dạ em đây, đợi em xíu.
Đem với cơm cho anh nha. Đó, để em múc cho. Đớp gà nữa. Anh ăn đi. Thôi, chuyện gì qua thì nó cũng đã qua rồi. Anh đừng có buồn nữa. Lỗi là do em giữ con không kỹ cho nên mới lạc mất nó. Anh muốn trách thì trách đi bản thân em nè. Thôi, anh đâu có trách em đâu. Giá như con bé không thất lạc thì bây giờ Bạch Tuyết cũng đã lớn và rất là xinh đẹp rồi. Ủa em sao vậy? Tự nhiên nghe em bị trột bụng quá à. Nãy giờ em có ăn gì đâu mà chột bụng. Nói chung là em không khỏe. Thôi anh ăn đi, em vào nghỉ ngơi nha. Rồi em vào đi. Này gương thần, hãy nói cho ta biết, nếu như Bạch Tuyết không chết thì bây giờ ta với nó ai là người đẹp hơn? Ủa, Bạch Tuyết chết thế nào vậy? Dĩ nhiên là Bạch Tuyết đẹp hơn bà rồi. Bạch Tuyết không chết, sao ngươi không nói cho ta biết? Ủa, bà này lạ. Trong những năm qua bà có sử dụng ta lần nào nữa đâu. Thậm chí ta còn tưởng đâu bà đã quên ta luôn rồi đó. Vậy bây giờ nó đang ở đâu? Không, tháng này bà đã hỏi ta 3 câu rồi. Muốn hỏi tiếp hãy đợi sang tháng sau. Thì ra tên thợ săn nó đã lừa ta. Được lắm Bạch Tuyết, hãy cứ chờ xem. Sau một tuần rình rập nhà máy khứa lùn, mình đã nắm được thời gian sinh hoạt của tụi nó. Một tuần đi làm 4 ngày, ở nhà 3 ngày. Chính xác là hôm nay tụi nó đã đi làm. Chuyện vui sắp sửa bắt đầu. Các bạn thấy kẹp tóc này đẹp không? Nhưng nó không phải là kẹp tóc bình thường. Kẹp lên đầu thì sẽ bất tỉnh. Nếu một ngày không tháo ra, coi như nó tiêu đời. Có ai ở nhà không? Ai vậy? Bà là bà già bán kẹp tóc dạo nè. Con mua giúp bà đi. Dạ con chào bà. Nhưng mà con có buộc tóc rồi nè, mua kẹp chi nữa? 3 ngày nay bà không bán được cái nào hết á. Vậy là bà bán ế hả? Không, cái đó gọi là bán chạm. Rồi con mua giúp bà đi. Sao kẹp cái nào cũng đẹp hết trơn vậy bà? Rồi con thích thì thử đi, bà cho con lựa đó. Con thích cái này nè bà. Con thích cái này phải không? Dạ. Để bà kẹp lên cho nha. Đó, quá đẹp. Ủa cái này bao nhiêu tiền bà? Thôi, gặp nhau coi như là có duyên. Bà tặng con đó.
Cảm ơn bà nha. Thôi ta đi đây. Dạ. Ê Lùng Vàng, trong cái vườn xoài này cái nào cái nấy cao cao mà mình mang theo cây thang ngắn như vậy, liệu có hái được trái nào không? Vậy chứ mình làm sẵn mấy cây lồng này để trong rừng xoài để làm chi hả? Phải rồi. Bắt cây thang, mày leo lên. Nè, coi tao. Nè, coi nè. Rồi sau đó mình dùng cây lồng hái, chứ có phải hái bằng tay đâu mà mình sợ không được. Ủa chú Lùng Nâu, hôm nay đi bẻ xoài mà không đem theo đồ đựng. Thì tôi thấy mấy anh em mang theo mấy cái đồ đựng rồi, tôi đem theo chi nữa? Bình thường gia đình mình có 7 người à, đem như đây là đủ rồi. Bây giờ có thêm bạch tuyết thì mình phải thu hoạch nhiều nhiều vô chứ. Với lại bộ anh quên con bạch tuyết nó ăn nhiều lắm hả? Đúng rồi. Thôi tập trung hái xài đi anh em ơi, nói hoài mới phải không? Chú Lùng Nâu, đứng đây như vậy, sao con dời lấy cần xe đi? Lên đi. Kìa kìa. Chú Lùng Sang, chú giỡn mặt với tôi hả? Quên cái cần xe thôi mà tụi nó không phải bắt đi về nhà lấy cho bằng được nữa trời. Không biết đường xa gì á, mệt nữa. Bà Tuyết, bà Tuyết ơi, bà Tuyết. Trời ơi, bị gì vậy? Nặng quá. Bà Tuyết nằm đỡ đi nha, để tao đi gọi số chú Lùng còn lại đi về giúp. Run. Miếng coi. Nè, chị ra. Để chú Lùng Nâu qua đây chắc tụi mình hái xoài xong luôn rồi quá. Ê, mới nhắc câu tới đâu rồi kìa. Làm cái gì mà chạy như vậy? Có chuyện gì thì từ từ nói, hay là em bị mắc cần xé rồi? Không phải, bà Tuyết nằm ngoài trước cửa, kêu hoài không có tỉnh. Vô coi thử ơi. Đây nè. Đây nè. Hả? Đâu đi vô nhà. Sốt không có, hơi thở vẫn đều đặn. Theo kiến thức y học của anh, đây không phải là bệnh. Chú Lùng Vàng nói sao chứ, con người chúng ta có bệnh mới ngất xỉu như vậy chứ. Phải rồi, trên đời này không có gì tự nhiên hết trơn cả. Phải có bệnh thì nó mới ngất xỉu như vậy được. Chúng ta phải kiếm cách để cứu bà Tuyết đi, đỡ như vậy trong một thời gian dài là không có ổn đâu. Rồi gặp em mà xỉu vậy 3 ngày chắc em chết queo luôn quá. Hả? Mày im cái mỏ mày lại đi. Thay vì đón già đón non, chúng ta quan sát kỹ coi Bạch Tuyết có điểm gì khác thường không. Ủa, từ khi nào mà Bạch Tuyết có cái kẹp này vậy? Để anh coi thử. Ê, Bạch Tuyết tỉnh này kìa. Bà Tuyết tỉnh này kìa. Rồi. Sao em lại nằm ở đây? Xem ra cái kẹp tóc này có vấn đề rồi. Muốn biết nó có vấn đề hay không? Dễ mà, thí nghiệm cái là biết liền. Hả? Xem ra chú Lùng Vàng nói đúng rồi đó. Nguyên nhân chính làm cho Bạch Tuyết bất tỉnh là do cây kẹp này. Bạch Tuyết luôn thì thế này, tại sao là có người vẫn muốn hãm hại cô bé? Phải rồi đó. Theo anh nghĩ nhất định là người của bà mẹ ghẻ kia rồi. Chắc chắn là bà. Xem ra sắp tới khi đi làm chúng ta không thể để Bạch Tuyết ở nhà một mình được. Em có ý kiến này. Chúng ta sẽ lấy hết số tiền tiết kiệm để mà mua một con chó bẹt xê. Ok. Người ta có câu thất bại là mẹ thành công. Thua kêu này thì tập bài kêu khác.
Còn nếu mà thua tan nát thì ta cứ từ từ tìm cái khác mà chơi. Ai mua lượt không? Lượt đây, ai mua không? Ai mua lượt không? Lượt đây, lượt đẹp đây, có ai mua không? Lượt đây. Bà bán lượt hả bà? Đúng rồi. Nè, quá trời nè, lượt đi Ở con. đây có lượt gì bà? Lượt hồng, 2 néo. Lượt vàng, khỉ đột. Và lượt tiếp, màu mơ. Ê, bà Tiết có sao không? Bà có làm gì bà Tiết không? Mà bà bán cái gì vậy? Ta bán lượt. Con lượt hả? Ê, bà lượt có độc không vậy? Không có độc. Ở đây bà có nhiều loại lượt lắm. 1 chải là sai đấm, 2 chải là đấm sai, 3 chải chải bà biết là cái gì không? Không. Là tôi đấm vô mặt bà đó. Mua không mua thì thôi, sao mày hung dữ quá vậy? Rồi tôi không mua bà ơi. Thôi mua giúp bà đi, mua giúp bà đi mà. Chốt lại là bà không đi đúng không? Chừng nào con mua đi, còn bà đi. Bà Tiết. Bà Tiết. Có chuyện gì thì nói, lắc đầu ai đâu mà hiểu. Cho. Tới lúc con gà tay nè bà Chi ơi. Đợi đi con. 1 2 3 đèn xanh. Bà Tiết, mai mốt mình gặp người lạ không có tiếp xúc nữa nghe không? Dạ em biết rồi. Không biết con Bạch Tuyết này nó tu mấy kiếp mà cái mạng nó lớn dữ vậy. Lần thứ nhất tao thuê ông thợ săn để hại nó, nhưng mà nó không chết. Lần thứ hai tao dùng cái kẹp ma thuật để hại nó, nhưng mà nó vẫn còn sống. Lần thứ ba tao dùng cái lược hắc ác để hại nó, nhưng mà tại con chó bạc xê nó làm phá vỡ kế hoạch của ta. Để ta xem lần này con Bạch Tuyết làm sao có thể cưỡng lại sức hấp dẫn của quả táo ngâm độc này. Ai mua táo không? Táo đây. Ai mua táo không? Táo đây. Ai mà không mua bỏ lỡ tiếc lắm đó nha. Ai mua táo không? Táo ngon đây. Có ai mua không? Táo đây. Ai mua táo không? Cô bán táo sao vậy? Ở đây cô bán táo ngon lắm. Con muốn mua mấy quả? Dạ con mua 1 quả. Wow, bình thường táo nhỏ lắm mà sao táo của cô vừa to mà vừa đẹp nữa. Táo cô là táo Mỹ, hàng nhập khẩu mà. Cô kia, cô tính làm gì bà Tuyết? Cô bán cái gì? Là trời, tao bán táo mà. Đúng rồi đó chú Lùn Xanh, bà bán táo ngon lắm á. 2 lần trước do dễ tin người quá nên mới bị hại. Vậy mà bây giờ chú có kinh nghiệm nữa hả? Cô này bán táo thiệt mà. Táo này của ta có thể giúp những người như chú Lùn Xanh giảm cân đó. Cô nói có thiệt không? Nếu chú không tin hãy lên Google mà tìm hiểu. Mua đi chú Lùn ơi, sẵn mua cho 6 chú Lùn còn lại ăn chung luôn. Thôi mua đi, táo ngon lắm. Ta nghe nói nhà này có 7 chú Lùn đúng không? Ừ. Sẵn ở đây ta có 7 quả táo, mua giúp ta đi. Mỗi người 1 quả, khỏi phải tranh giành. Cô nói đúng rồi đó chú Lùn Xanh. Vậy lấy cho ta 7 quả luôn đi. Riêng quả táo này ta tặng cho con. Dạ cảm ơn cô. Kiểu như khuyến mãi đó phải không? Mua 7 tặng 1 đó chứ gì. Không, quả táo này ta chỉ tặng cho những cô gái xinh đẹp mà thôi. 7 quả táo này bao nhiêu tiền? Thôi gặp nhau coi như có duyên, ta tặng 7 chú Lùn luôn đó. Vậy ta cảm ơn cô nha. Bạch Tuyết, ngồi ở đây chơi, không có được tiếp xúc với người lạ, cũng không có đi lung tung. Em nghe không? Dạ em biết rồi, chú Lùn đi gọt táo đi. Thơm quá à. Táo này về chắc mấy chú Lùn sẽ thích lắm cho coi. Hả? Bạch Tuyết, sao lại làm như vậy? Bạch Tuyết, phải kêu mấy em về mới được. Tiết ơi, bây giờ bà Tiết, chú Lùn Xanh, chú ở nhà canh bà Tiết kiểu như vậy. Bình tĩnh đi đi, giờ này còn trách nhau cái gì nữa. Anh mới là người đen mắt bình tĩnh đó. Đem Bạch Tuyết vô nhà đi. Em vô đây. Em vô.
Lần này bà Tiết chết thiệt rồi. Bà Tiết. Chú luôn về coi. Có cách nào làm cho bà Tiết tỉnh vậy không? Bà Tiết ơi. Bà Tiết. Dạ kính thưa hoàng tử, tại sao có rất nhiều nơi đẹp ngài không tới mà ngài lại tới cái nơi hoang sơ như thế này? Lỡ gắn rết nó cắn ngài rồi sao? Chẳng giấu gì ngươi, đêm qua ta nằm mơ thấy một nàng công chúa đẹp tuyệt trần. Nàng còn ta tới giúp đỡ, và sau đó ta sẽ lấy nàng làm vợ. Ngài chắc chứ, công chúa sao lại ở nơi này? Linh cảm của ta không bao giờ sai, ngươi cứ tin ta đi. Hoàng tử, ngài có nghe thấy tiếng khóc không? Ta nghe rồi, chúng ta tới đó xem thử. Xin lỗi đã làm phiền, gia đình mình đang có chuyện gì ạ? Cho hỏi hai ngài là ai và đến đây có chuyện gì không ạ? Ta là hoàng tử ở vương quốc bên kia. Tình cờ đi ngang qua đây thì ta nghe được tiếng khóc, cho nên ta ghé vào xem thử để coi các ngươi có cần giúp đỡ hay không. Đây chính là cô gái mà đêm qua ta đã mơ thấy nè. Hả? Thật là vi diệu quá hoàng tử ơi. Mà sao cô gái này lại nằm bất động ở đây vậy? Chuyện là như thế này nè. Câu chuyện là như vậy đó. Ngươi tìm thử xem có cách nào cứu được hay không. Mạch đập bình thường nhưng lại bất tỉnh, chứng tỏ có phép thuật can thiệp. Hey, tại sao lại có phép thuật can thiệp chứ? Mình lại coi thử coi. Con gái con lứa nuốt miếng táo bự như vậy không mắc nghẹn chết là may rồi đó hoàng tử ơi. Thôi bà Tuyết tỉnh vậy là vui rồi. Này gương thần, ngươi có thấy hôm nay ta đẹp không? Chủ nhân lúc nào mà chả đẹp. Ngươi ở bên ta lâu như vậy mà không hiểu ý ta sao? Ý của ta là ta có phải là người đẹp nhất thế gian này không? U như kỵ tức là y như cụ. Bạch Tuyết vẫn là người đẹp nhớ. Rõ ràng ta cho nó ăn táo độc, sao mà nó vẫn còn sống? Bạch Tuyết thật sự đã ăn quả táo độc, nhưng nàng đã được cứu bởi một chàng hoàng tử ở vương quốc kế bên. Vậy bây giờ hai đứa đó đang ở đâu? Số lượng câu hỏi của quý khách đã vượt quá giới hạn trong tháng này. Nếu muốn hỏi tiếp, xin đợi ở tháng sau. Tại sao ta cho con Bạch Tuyết ăn quả táo ngâm lợi độc mạnh nhất mà nó vẫn không chết? Hay là do độc có vấn đề? Ta không tin.
Thế là hoàng tử và Bạch Tuyết đã sống bên nhau hạnh phúc. Công nhận câu chuyện này có cái kết đẹp thiệt. Mấy em có biết tại sao anh lại kể cho mấy em nghe câu chuyện này không? Dạ. Bởi vì trong mỗi câu chuyện đều chứa những bài học ý nghĩa và dạy cho chúng ta trở thành những con người tốt. Hơn nữa, cái thiện sẽ luôn luôn chiến thắng cái ác và ông trời sẽ không bao giờ phụ lòng những người tốt cả. Rồi thì team mình ngay lúc này cũng xin khép lại video tại đây thôi. Và rất mong các bạn sẽ đón nhận nhiệt tình cái sản phẩm này để cho tụi mình có thêm động lực sau này còn ra tiếp những cái bộ cổ tích mới nữa. Bây giờ Tiểu Dương nói với các bạn cái quy tắc cũ đi nè. Các bạn nhớ bấm đăng ký, bấm like, bấm chuông để ủng hộ team mình nha. Rồi cảm ơn các bạn. Bye bye. Không biết con Bạch Tuyết này nó tu bao nhiêu kiếp mà cái miệng nó lớn dữ vậy. Lần thứ nhất thuê ông thợ săn Để hại nó. rồi, đưa đây. Dính cái bóng quy rồi. Rồi ok coi. Trở lại đi. Giật mình lên quạo chạy lại cản. Ok không? Rồi, cho chuẩn bị nha. Có xe rồi. Nói chung mỗi lần quay phim như thế này mình bắt mic lên mà có xe hay là có ai đó tiếng ồn nhỏ thôi, mình phải đợi họ qua mình mới quay được các bạn, ra nó hơi mất thời gian. Rồi chờ xe qua một cái rồi mình quay tiếp nha các bạn. Rồi giờ thử cái nữa nha, là Bạch Tuyết là nữa. cái đôi dép của anh nè. Rồi mấy đứa vô làm nè. Rồi chạy tới thấy Bạch Tuyết vô. Bạch Tuyết, chú Lùng Xanh, chú ơi.